ôm cả thế giới. Ồ hóa ra em chẳng mạnh mẽ, chỉ là chưa có ai trước anh khiến em được yên tâm mà yêu đuổi. Cách anh luôn có tâm kiên trì làm mọi yêu người vực đều bay đi. Cách anh luôn ấm áp dịu dàng dù nhẹ nhàng mà đủ làm băng tan. Sự nghiêm khắc của em cũng nào đâu có ngờ mọi nguyên tắc lập nên chỉ để anh phá vỡ. Rốt cuộc là chẳng còn khả năng chống đỡ. Em đã biết sẽ không thể yêu ai khác ngoài anh ra. Lòng em đã hết chỗ không để dành ai khác ngoài anh ra. Cưa vào tim em chìa khóa đây, chỉ muốn duy nhất anh cầm. Nhiều hơn cả thích thích, sợ em yêu yêu à. Vì baby anh là la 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 la, ngoại lệ của em la la la. Vì anh là ngoại lệ của em la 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 la, ngoại lệ của em la la la. Vì anh là ngoại lệ của em. Sao em lại mềm lòng rồi? Xong rồi đi tăng bao nhiêu công tự đề phòng rồi. Tôi không sao nhưng em không một lời. Vậy giờ anh chưa tim em không phải thủy tinh, nhưng cũng mong anh tương tự. Mong anh sẽ giữ gìn nhưng chỉ làm em tương tư. Cách anh luôn có tâm kiên trì làm mọi yêu người vực đều bay đi. Cách anh luôn ấm áp dịu dàng dù nhẹ nhàng mà đủ làm băng tan. Sự nghiêm khắc của em cũng nào đâu có ngờ mọi nguyên tắc lập nên chỉ để anh phá vỡ. Rốt cuộc là chẳng còn khả năng chống đỡ. Em đã biết sẽ không thể yêu ai khác ngoài anh ra. Lòng em đã hết chỗ không để dành ai khác ngoài anh ra. Cưa vào tim em chìa khóa đây, chỉ muốn duy nhất anh cầm. Nhiều hơn cả thích thích, giờ em yêu yêu à. Vì baby anh là la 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 la, ngoại lệ của em la la la. Vì anh là ngoại lệ của em la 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 la, ngoại lệ của em la la la. Vì anh là ngoại lệ của em. Hello, bạn siêu pancake. Hello, pancake. Để chàng gì mày gọi Ngọc đi. 다 찍었죠? 막 대충 찍은 것 같아도. Đây là những siêu si khỏe không?
중 어딨어? 오, 와. Nào đi ngõ mồ hè. Hello, you go up. I check it. He coming. 어디 먹고 가? Das ist der Stroh, keine Ahnung, darf ich noch einen. Kennst du das?
thêm à?发出怒吼声。我被冲撞了，我被冲撞了。 병 걸린다고. 물어 물어.蛮帅，帅，特别肥。